Nay ngày 7 tháng 6 giao chiếc ghe về cho ông chú về Đồng Tháp nha mấy anh em. Về Mương Điều Đồng Tháp ha. Rồi chúc chú về làm ăn phát tài luôn. Rồi tới luôn. Lấy cái giò đạp vô. Chưa quen mấy anh em. Lấy cái giò đưa vô cái giò. Rồi siêu phẩm nay về Đồng Tháp nha.